Xuân nè, hay gặp người mình thương và nói với họ là Xuân nè, Xuân đến rồi nè. Mình là Xuân của bạn nè, tôi là Xuân của anh nè, và anh là Xuân của em nè. Mẹ là Xuân của con nè, và con là Xuân của mẹ nè. Tìm gì nữa, ta đã gặp nhau rồi, đủ để hạnh phúc rồi mà. Xuân đã về rồi đó, ta đang ở bên nhau. Phút giây này chỉ cần hiện hữu, cả một trời Xuân người thương ở cạnh bên. Tìm gì nữa, hoa đã nở, Tết đã đến, Xuân đã về. Nhắm mắt lại, hít thật sâu, thở thật nhẹ, mỉm nụ cười. Xuân nè.